Ok, hello, chào tất cả các bạn nha. Các bạn đến với channel của mình đã khi mình đây. Ok, hiện tại mình đã đổi tên rồi. Và đây clan của mình nhá. Đấy, toàn FML không? Rất nhiều FML. Ok, vào hết nào. Ok, và chắc cũng khoảng 2 tuần nữa là ra Rioma rồi. Mình sẽ để dành van mà mình vua Rioma. Rioma rất là mạnh anh em ơi. Why? Ok, mình sẽ đi Violet nha. Mình sẽ đem chỉ đi lúa rong do mình sẵn đồ Violet rồi. Đi con gì quậy game tí nhỉ. Mình để mình xem. Ok, mít cái để mình lo. Mình lết game kìa. Summer tụi nó đấy. Vài chuyện. Vậy mình phải đi đâu nhỉ? Đi support á. Hay đi AD đi. Thích đi AD hơn nên mà. Tôi ăn gì ấy? Vãi trời. Ok, sau khi reset gun thì mình xuống bật kim 5 nhá. Là mình đã cao hủ ha ha ha. Ôi bật S một con luyện chi nữa bạn ơi. Không để mình vào con đó đi. Ok, tại cái này nè do mình mở gương skin ấy dính lên vãi luôn, trong khi mình đang cố ý mà mình đang định mua Violet và còn được thế này. Còn gì bằng nhờ phê vài lời. Anh em đừng hỏi tại sao mấy anh em không đăng clip đó. Đang leo qua rank đấy. Đang leo lại kim cương 5. Mà hiện tại là mình đánh như là 48 trận rồi. Mình vẫn ở bạch kim 3, không lên nổi. Chỉ còn hiện tại mình đang bạch kim 3 năm sau trận thắng thôi. Lên bạch kim 3 rồi cứ tiếp vậy đó là mình sẽ lên thôi. Úi xồ, ngắn gì. Quang 18mm. Ồ. Be Devil. Ok. Và lết dạng tướng lết game nhá. Đi chị Vân à. Chán thế. Mình sẽ cho nhỏ tiếng lại nha. Ốp. Nhỏ cỡ này rồi. Ôi trời, lớn thế. Cần sẽ thằng con kia nhá. Vì lên vào đầu thì nó khá là tiện cho mình. Mình có trừng phạt mà. Ôi trình chỉ chứ. Sao lại cứ nói trừng phạt các bạn nhỉ? Dạ 530 mấy mana. Ngon phết. Úi xời. Làm gì em ơi. Làm gì em ơi. Úi băng. Ây da. Ây cha. Ra đi em ơi. Ok. Đầu game anh em có thấy cũng khá là bá đạo. Anh nhìn mình nha. Không nhìn rồi. Mình còn 1 mana và lấy tốn mana kinh. Ý là mình đã giữ skill ở đấy. Violet đã băng lăng bằng có red đấy. Violet đi thì hơi bị cao level nên hơi phải xoắn nó tí. Phải để tâm tới nó hoặc là mất dòng. Úi xồi. Đập nó anh em ơi. Hay quá. Bớt lão bên này mình nhá. Ủa phải gõ nó mà. Bầm ăn rồng thôi anh em ơi.
Gom đây này, nó mới ăn con rết xong thì tôi ra một con rết à. Hiện tại mình hết mana rồi. Mình sẽ bánh về nhá. Hết mana rồi mà bằng gì. Ui mình kiếm vàng này đến bết tem này. Bye. Ok. Cho mình hiện tại đang lời vàng. Nhưng mà không biết là sao lời vàng không nữa. Cái cuối trong phạm này em ơi. Anh em farm blue đi. Alo. Sẽ gây ức chế cho người mình nhá. Gây áp lực. Còn gần mình nó sẽ áp ca và cái rừng nó sẽ là của anh em. Anh em nên chơi chiến thuật vậy sẽ rất là bá đạo. Và Violet thì rất cùng mana. Không mana hay chơi gì. Úi sợ bottle gắn kia. Úi sợ. Này thì láo à. Ê cho anh em ơi. Úi sợ. Để mình ăn ngoài bán à. Ui. Mình được nắm bài lết ạ. Được con máu rồi. Được tình chứ. Bắn hay quá. Bắn bỡ mồm nha. Bắn cái hấp vào lừa rồi mình cũ thôi. Sẽ đợi cái rồng gạo nè đấy mày. Ông bạn lên pha mình nhắn. Ôi sao em thấy anh đang đánh à. Fake you bắt nó kêu đấy mày. Rồi về này để nó chạy nè. Ui sao mà chạy được đấy mày. Sao mà chạy được đấy mày. Thôi ăn thóc vẫn ngon hơn không. Ui sao ăn đi thì bên này. Cái không được để cho nó ăn đấy. Chứ cái được mình để nó ăn lắm gì. Cái cút. Ok và farm lưu chắc rừng không chửi nữa nè. Cái nước cướp mình đến. Tại mình đang cầm blue. Không muốn biết về. Ôi xôi chị Vân ơi. Chết rồi cái này chết rồi. Giết tay mà nè. Tôi sát ăn nhá. Nhá. Ôi xôi. Mất rồi đây. Lăng ulti ngu. Lăng ngu. Lướt ngu. Úi xôi. What the. Chết em ơi. Không có sống được đâu em ơi. Chạy đi đâu. Lắc phải giết. Fuck. Cái lắc chó đẻ này. Để cứu lắm. Bắn chủ đi. Cái cứu thế và cần hai đẹp thế mà. Cái lắc này hiệp tình chứ. Nó đen nè, lấy blue đi mày. Ôi cứu nào. Tem gì nhỉ? Đã nó lại đi. Trời ơi hạt tinh à. Tôi sống nào. Ok sống ở đây. Anh em thấy cách mình nói là anh em nghĩ mình đang rất cây cú. Mà hàng triệu Vân đấy. Mình đã còn miếng máu gì làm chậm vai lên lại đi không làm. Nó chạy cứu bản thân. Tội support. Ôi sò đầu hàng rồi. Chán thế này. Thật tình luôn.
sau không có clip thôi. Tạm biệt em nhá. Em lại anh em trong video sau. Em sợ mình đã ít trễ lắm rồi, 7 phút rồi. Diêu Anh là gánh tem rồi. Ui. Ok. Sao cho tí. Ồ, mình hạng đạt 2 anh em ạ. Ồ trời ơi, mình kim ma này khá là hết ra cho nào. Ôi trời, ra đi Roma đi. Trời, xin đi Roma nào. Toàn thấy em đi Roma lắm rồi. Thật á, là mình thích Roma lắm luôn. Rồi tôi xin với hát hẹn kẻ bạn chứ bạn ơi. Ok, tạm biệt em nha. Lại giờ này trong video sau ha ha.